khi im lặng cũng là một cách trả lời. Có một điều mà càng trưởng thành, bạn càng nhận ra rằng sức mạnh của con người không nằm ở tiếng nói của họ, mà nằm ở khả năng chọn khi nào nên nói và khi nào nên im lặng. Khi còn trẻ, ai cũng dễ bị cuốn vào nhu cầu chứng minh rằng mình đúng, rằng mình giỏi, rằng mình có lý. Và thế là mỗi câu nói của người khác đều khiến bạn phản ứng. Mỗi lời chê bai đều khiến bạn chống chế. Mỗi sự hiểu lầm đều khiến bạn lao vào giải thích. Nhưng rồi, một ngày nào đó, bạn phát hiện rằng càng cố nói, bạn càng đánh mất chính mình. Còn khi bạn biết im lặng, bạn bắt đầu lấy lại quyền kiểm soát. Im lặng không phải là yếu đuối, càng không phải là chịu thua. Im lặng là một hình thức trí tuệ. Nó là sự từ chối chơi theo luật của người khác, là cách bạn bảo vệ năng lượng của mình khỏi những cuộc tranh luận vô nghĩa, là cách bạn đứng về phía giá trị của bản thân, thay vì chạy theo việc phải làm vừa lòng tất cả mọi người. Im lặng có thể không khiến người khác hiểu bạn hơn, nhưng nó khiến bạn hiểu bạn rõ hơn. Đó là lý do vì sao người càng lớn càng ít nói. Không phải vì họ không có gì để nói, mà vì họ đã chọn lọc điều xứng đáng để nói. Trong đời sống hàng ngày, bạn sẽ gặp rất nhiều kiểu người khác nhau. Có người thích gây hấn, chỉ muốn kéo bạn vào cuộc tranh cãi để thỏa mãn bản ngã của họ. Có người nói rất nhiều nhưng suy nghĩ thì lại rất ít. Có người muốn giành chữ cuối cùng trong mọi câu chuyện, vì họ sợ rằng nếu họ im lặng, họ sẽ thua. Nhưng bạn không giống họ, và bạn cũng không cần phải giống họ. Người có bản lĩnh không cần hơn thua bằng lời nói. Họ hơn ở cách sống, cách cư xử, cách giữ mình bình tĩnh trong những tình huống mà người khác dễ mất kiểm soát. Đôi khi, bạn thấy mình rơi vào một cuộc đối thoại mà bạn biết rõ rằng dù bạn nói gì, người kia cũng không chịu nghe. Họ chỉ muốn thắng, họ chỉ muốn đúng, họ chỉ muốn chứng tỏ điều gì đó mà chính họ cũng chưa hiểu. Trong những lúc như thế, im lặng là câu trả lời tốt nhất. Vì nếu bạn cố giải thích, bạn sẽ tự biến mình thành người lãng phí thời gian. Còn khi bạn im lặng, bạn không chỉ thoát khỏi bẫy tranh luận, mà còn khiến người kia phải tự đối diện với tiếng vọng của chính họ. Im lặng cũng là cách để bạn giữ phẩm giá. Đã bao lần trong cuộc đời, bạn thấy một người tức giận, nói ra những câu không nên nói, làm tổn thương người khác vì thiếu kiểm soát. Và rồi sau đó họ hối hận, nhưng những lời đã nói ra không thể thu lại được. Lời nói giống như mũi tên, một khi đã buông, không còn đường quay lại. Người trưởng thành hiểu rõ điều này, nên họ chọn cách im lặng trong những khoảnh khắc cảm xúc dâng cao. Không phải vì họ sợ, mà vì họ biết rằng người mất bình tĩnh luôn là người thua trước. Khi bạn im lặng, bạn cho bản thân vài nhịp thở để suy nghĩ. Khi bạn im lặng, bạn cho cảm xúc có thời gian để lắng xuống. Khi bạn im lặng, bạn cho mối quan hệ một cơ hội để không bị phá hủy bởi những điều chỉ mang tính phút chốc. Im lặng không phải lúc nào cũng dễ. Nó đòi hỏi kỷ luật, đòi hỏi sự trưởng thành, đòi hỏi bạn phải thắng được chính bản thân mình trước khi thắng được ai khác. Có những câu hỏi không cần trả lời, có những lời xúc phạm không cần phản ứng, có những cuộc tấn công không cần phòng thủ. Khi bạn hiểu được điều này, bạn bắt đầu sống một cuộc đời bình yên hơn. Người yếu đuối mới cần phải cãi thắng. Người mạnh mẽ biết rằng không phải trận nào cũng nên tham gia. Đó là lý do vì sao người trưởng thành luôn biết cách giữ lại một phần năng lượng cho những điều quan trọng hơn. Bạn không thể lãng phí bản thân vào những chuyện không đáng. Đôi khi, sự im lặng của bạn sẽ khiến người kia khó chịu. Họ muốn bạn phản ứng, họ muốn bạn nổi giận, họ muốn kéo bạn xuống bằng năng lượng tiêu cực của họ. Nhưng khi bạn bình tĩnh, bạn đã thắng rồi. Khi bạn không đáp lại, họ không còn quyền lực nào để điều khiển bạn nữa. Người ta chỉ có thể thắng bạn khi bạn bước vào cuộc chơi của họ. Nhưng nếu bạn đứng ngoài, họ chẳng thể làm gì được bạn. Tuy vậy, im lặng không phải là trốn tránh. Nó là một lựa chọn có chủ đích. Bạn im lặng không phải vì bạn không biết nói gì, mà vì bạn biết rằng nói ra cũng chẳng thay đổi được điều gì. Bạn im lặng không phải vì bạn yếu, mà vì bạn mạnh đủ để không phản ứng theo bản năng. Người trưởng thành biết rằng họ không thể kiểm soát người khác, nhưng họ có thể kiểm soát bản thân mình. Và im lặng chính là công cụ để thực hiện điều đó. Im lặng cũng là cơ hội để quan sát. Khi bạn không nói, bạn nghe được nhiều hơn. Khi bạn không chen vào, bạn nhìn thấy bản chất của vấn đề rõ hơn. Nhiều sự thật chỉ xuất hiện khi bạn đủ yên để nhận ra nó.
Đôi khi câu trả lời không đến từ lời nói, mà từ những khoảng lặng giữa hai người. Khoảng lặng đó nói lên nhiều điều hơn bất kỳ câu từ nào. Trong các mối quan hệ, im lặng là một loại ngôn ngữ. Người quan tâm thật sự sẽ hiểu sự im lặng của bạn. Người không quan tâm sẽ chỉ thấy nó phiền. Và chính phản ứng đó cho bạn biết họ là ai. Đừng cố giải thích quá mức cho những người không muốn hiểu bạn. Cũng đừng phí công thuyết phục những người đã quyết định không lắng nghe. Sự im lặng của bạn sẽ tự nói thay bạn rằng tôi tôn trọng bản thân tôi đủ để không hạ thấp mình xuống. Có những lần bạn im lặng không phải để kết thúc, mà để bắt đầu lại với tâm thế khác. Có những lần im lặng để giữ một mối quan hệ khỏi nứt vỡ. Có những lần im lặng để người kia tự nhận ra phần sai trong họ. Và cũng có những lần im lặng để chấm dứt một điều gì đó mà không cần thêm một cuộc cãi vã. Im lặng cũng là cách để bạn lắng nghe chính mình. Khi thành phố ồn ào, khi vòng xoáy cuộc sống khiến bạn bị cuốn đi, bạn dễ quên mất tiếng nói bên trong mình. Nhưng chỉ khi bạn yên, thì bạn mới biết mình đang cảm thấy gì, mình cần gì, mình muốn sống thế nào. Đôi khi, bạn không cần trả lời người khác, bạn chỉ cần trả lời chính bạn. Và im lặng là cách để bạn trở về với phần sâu nhất của tâm hồn mình. Người càng trưởng thành càng ít muốn tranh luận, không phải vì họ thờ ơ, mà vì họ biết rằng sự thật không cần phải gào thét. Phẩm giá không cần phải biện minh, con người không cần phải cố gắng làm hài lòng tất cả. Bạn càng hiểu điều này sớm, bạn càng sống nhẹ nhàng hơn. Có những cuộc chiến giành phần thắng mà thật ra là thất bại, vì bạn đánh mất bình yên bên trong mình. Nhưng có những cuộc chiến bạn thắng chỉ bằng cách im lặng, vì bạn bảo vệ được chính mình. Vậy nên, mỗi khi bạn muốn phản ứng ngay lập tức, hãy dừng lại một nhịp. Hãy tự hỏi, điều này có đáng để tôi đánh đổi bình yên của mình hay không? Nếu không, hãy im lặng. Hãy để im lặng tự nói thay bạn. Hãy để im lặng trở thành lá chắn bảo vệ bạn khỏi những điều không xứng đáng. Bạn không cần phải giải thích cho tất cả mọi người. Bạn không cần phải có lời đáp cho mọi câu hỏi. Bạn không cần phải luôn nói để chứng minh bạn mạnh mẽ. Đôi khi, điều mạnh mẽ nhất bạn có thể làm là giữ im lặng. Vì im lặng là một câu trả lời. Một câu trả lời rõ ràng đến mức không cần thêm câu chữ nào. Và nếu bạn để ý, những người thật sự hiểu bạn sẽ không bao giờ ép bạn phải nói. Còn những người không hiểu, bạn có nói bao nhiêu cũng vô ích. Hãy dành tiếng nói của mình cho những nơi xứng đáng, cho những người biết lắng nghe, cho những điều quan trọng. Còn mọi thứ khác, hãy để im lặng lo. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.